nhiều thức ăn tinh. Ví dụ đối với bò sữa thì đôi khi chúng ta cũng bổ sung những thức ăn tinh ngoài cỏ và dơm. Đấy. Rồi chúng ta cho ăn nhiều các thức ăn mà có đạm, ví dụ ăn quá nhiều các loại đỗ đậu. Đấy. Thì khi đó các cái vi sinh vật lên men lactic sẽ chiếm ưu thế. Tức là cái vi sinh vật mà lên men thành các chất axit ấy, nó sẽ chiếm ưu thế. Thì sản phẩm của cái quá trình lên men này nó sẽ sinh ra nhiều axit lactic, và axit lactic đó sẽ làm thay đổi pH môi trường của dạ cỏ. Và khi đó thì axit lactic có thể từ trong dạ cỏ nó luôn vào các cái mao mạch ở thành dạ cỏ và gây ra hiện tượng là nhiễm độc axit trong máu. Ta gọi là chứng khoan huyết hay gọi là chứng ceton huyết. Ceton huyết tức là do trong máu nó chứa quá nhiều cái thể ceton. Thể ceton này là chuyển hóa từ các cái sản phẩm có axit như axit lactic. Đấy. Thì nó hấp thu vào trong máu. Sau đó thì khi mà ceton vào trong máu thì là cái pH ở trong máu tăng lên, thì lập tức là một trong những phản ứng bảo vệ của cơ thể đó là nó sẽ hấp thu nước vào trong thành mạch. Đấy. Hấp thu nước vào trong thành mạch để nó trung hòa cái lượng pH này đi. Và khi cái quá trình hấp thu nước vào trong thành mạch để cho pH ở trong dạ cỏ, để cho cái pH ở trong máu nó ổn định ấy, thì cái hoạt động của dạ dày và ruột nó sẽ tăng lên. Và khi đó thì cái nhu động của dạ cỏ ở trong ruột sẽ tăng lên và gây ra địa chảy. Cho nên là khi mà chúng ta chăn nuôi cái loài này lại, đặc biệt là những đối tượng bò sữa cao sản, chúng ta có bổ sung những cái thức ăn tinh vào cho bò sữa cao sản, và sau đó chúng ta thấy nó có dấu hiệu địa chảy. Đấy. Dấu hiệu địa chảy thì chúng ta phải kiểm tra lại các thành phần trong thức ăn. Kiểm tra lại các thành phần trong thức ăn. Một là do trong thành phần thức ăn đó cho quá nhiều các cái thành phần có đạm, như là các loại đỗ đậu. Hai là do chúng ta cho ăn quá nhiều cái thức ăn đó, cho nên dẫn đến là nó thừa cái axit ở trong dạ cỏ và gây ra chứng gọi là chứng ceton huyết. Đấy, thì tự nhiên là gây ra địa chảy. Nếu gây địa chảy thì sẽ gây ra từ cái địa chảy này thì nó sẽ gây ra một loạt các cái rối loạn khác. Ví dụ nó có thể gây ra tấy phát luôn sang là nó mất cái nhu động dạ cỏ và gây ra chứng hôi dạ cỏ. Đấy là như vậy thì tôi đã vừa nói xong thì quá trình tiêu hóa và hấp thu glucid đối với loài có dạ dày đơn và loài có dạ dày kép. Trong đó thì quá trình tiêu hóa và hấp thu glucid ở loài có dạ dày đơn thì chủ yếu là tiêu hóa và hấp thu tinh bột và đường đa. Thế còn tiêu hóa và hấp thu glucid ở loài nhai lại như là trâu bò và dê cừu thì chủ yếu là quá trình tiêu hóa hấp thu chất xơ. Sau khi mà quá trình tiêu hóa và hấp thu các cái tinh bột, đường hay chất xơ xong rồi và hình thành những cái sản phẩm đường đơn cuối cùng ở trong ruột, thì cái đường đơn đó sẽ được hấp thu ở bạch ruột. Đấy, hấp thu ở bạch ruột. Thì quá trình hấp thu tức là bắt đầu thực hiện quá trình chuyển hóa. Thì quá trình chuyển hóa đó sẽ diễn ra như thế nào? Chúng ta sang cái phần 3 là quá trình chuyển hóa của glucose ra trong mô bào. Quá trình chuyển hóa glucose ra trong mô bào đầu tiên sẽ được thực hiện ở bạch ruột. Và đa số từ nguồn thức ăn ban đầu là cái gì chắc nữa, nhưng cuối cùng là tất cả các loại đường đơn khi mà hấp thụ ở bạch ruột thì đều được chuyển hóa thành glucose. Đấy. Ví dụ nhờ cái gọi là cái enzyme isomerase đấy thì nó sẽ đồng phân hóa tất cả các loại đường khác như là fructose này, maltose này, galactose, tất cả sẽ đồng phân để ra cái sản phẩm cuối cùng là glucose. Sau đó thì glucose này sẽ đi vào ngấm qua thành ruột rồi đi vào các mao mạch, ở trên thành ruột. Rồi từ các mao mạch này sẽ theo hệ tuần hoàn chung để vào tất cả các mô bào trong cơ thể. Đấy. Và để ngấm nước vào các mô bào này thì nó phải có một hệ thống vận chuyển đưa vào, tức là phải diễn ra một cái phản ứng tiếp nhận glucose. Tức là sau khi glucose vào trong máu rồi và để vào được trong từng tế bào của cơ thể thì nó phải diễn ra một cái phản ứng kết hợp với một chất ở trong tế bào. Đấy.
lại xảy ra một cái phản ứng kết hợp đó thì tạo thành cái hợp chất. Cái hợp chất đó nó mới có thể đi vào trong được tế bào. Thì cái hoạt động mà kết hợp như vậy ta gọi là một cái hoạt động vận chuyển tích cực. Tức là cái vận chuyển này là nó gluco từ máu mà vào được tế bào nó phải thành cái chất khác, nó phải được kết hợp với một chất khác trong tế bào thì cái hệ thống thì nó mới vào được trong tế bào thì mới thực hiện quá trình chuyển hóa tiếp gluco thành năng lượng. Thì cái hoạt động vận chuyển như thế ta gọi là vận chuyển tích cực. Đấy, vận chuyển tích cực. Và đương nhiên là cái chất mà tham gia vào quá trình kết hợp với gluco thì cái chất đó là cái năng lượng, tức là quá trình tiêu hóa năng lượng ở đây. Sau đó thì khi gluco được vào trong tế bào rồi thì nó sẽ vào tế bào chất. Gluco vào trong tế bào chất thì nó lại được tiếp tục phân giải. Đấy, tiếp tục phân giải để giải phóng ra cái chất mà tế bào cần đầu tiên, đó là năng lượng. Tức là nó sau khi được vào trong tế bào rồi thì nó sẽ tiếp tục được phân giải để đáp ứng cái nhu cầu đầu tiên của tế bào, đó là nhu cầu về năng lượng. Tức là nó cùng với chất khác để tạo ra cái ATP, tức là adenyl trifosfat. Đấy là chất để cung cấp năng lượng cho tế bào hoạt động. Và quá trình phân giải chuyển hóa của gluco ở trong tế bào của cơ thể thì nó diễn ra, đặc biệt là cơ thể sinh vật thì nó có hai dạng. Tức là có hai dạng chuyển hóa của gluco ra trong cơ thể sinh vật, đó là dạng phân giải yếm khí và dạng phân giải khứu khí. Và cụ thể đối với cơ thể động vật, con vật nuôi là cái con vật mà nó liên quan đến ngành nghề của mình, ta gọi là ở trong mô bào của cơ thể động vật thì nó sử dụng cả hai cách phân giải trên. Còn cái tên gọi là khác nhau thôi. Ví dụ ở vi sinh vật, ví dụ như con vi khuẩn chẳng hạn, thì cái quá trình mà chuyển hóa của gluco trong mô bào ta gọi là quá trình phân giải yếm khí của gluco ấy, ở trong cái con vi khuẩn đấy ta gọi là sự lên men. Còn ở trong mô bào động vật thì ta gọi là sự đường phân. Đấy, thế thì bây giờ chúng ta sẽ bởi vì chúng ta là ngành B đúng không, cho nên chúng ta quan tâm chủ yếu đến cái quá trình gọi là quá trình đường phân glucosa trong tế bào được diễn ra như thế nào. Đấy, chỉ còn cái quá trình lên men của vi khuẩn đương nhiên rồi, nó ví dụ như là ở dạng nhỏ của vi sinh vật đây lên men đúng không, rồi là cái con vi khuẩn gây bệnh đấy nó cũng sử dụng bằng cách là lên men. Bây giờ chúng ta sẽ tìm hiểu kỹ cái quá trình chính, đó là quá trình đường phân. Đây bản chất đó chính là quá trình phân giải yếm khí glucosa, hay còn gọi là quá trình đường phân, glycolysis. Quá trình này xảy ra ở đâu? Quá trình này xảy ra ở tế bào chất, tức là trong tế bào thì nó được thực hiện ở trong tế bào chất, và một chuỗi phản ứng của nó là được thực hiện như sau. Đầu tiên là glucosa sẽ được kết hợp với một cái gốc là gốc axit phosphoric để thực hiện cái quá trình ta gọi là quá trình phosphorin hóa. Và sau khi diễn ra quá trình phosphorin hóa này rồi thì nó sẽ sản phẩm của nó là fructosa cột 6 bisphosphat và một chất năng lượng đó là ATP. Sau đó thì cái fructosa cột 6 bisphosphat nó tiếp tục tạo thành hai phân tử 3 carbon và tên của nó là dihydroxyacetone phosphate, viết tắt là DHAP, và glyceraldehyde 3 phosphate, viết tắt là G3P. Và tiếp tục DHAP lại tiếp tục đồng phân hóa thành G3P thứ hai. Và mỗi phân tử G3P sau khi bị oxy hóa và bị phosphorin hóa bởi phosphate vô cơ thì sẽ tạo thành sản phẩm là 1,3-bisphosphorin glycerate. Và như vậy trong cái quá trình trên thì năng lượng sẽ được giải phóng, đúng không ạ? Và hai phân tử 1,3-bisphosphorin glycerate sẽ được hình thành và cuối cùng tạo thành hai phân tử pyruvate, tức là axit pyruvic. Đấy, và hai cái phân tử axit pyruvic này nó sẽ tham gia vào một cái chuỗi
gọi là chuỗi hô hấp ở trong tế bào như cái phần chu trình Krebs ban đầu chúng tôi đã nói đấy. Như vậy là từ một phân tử đường ban đầu đúng không ạ? Trải qua quá trình đường phân thì nó sẽ tạo thành hai phân tử axit pyruvic. Như vậy là từ một mà tạo thành hai, đúng không ạ? Từ một phân tử đường mà tạo thành hai phân tử axit pyruvic. Thế là quá trình tạo năng lượng nó sẽ được gấp đôi. Đấy có nghĩa rằng là cái đường này, cái sản phẩm đó là đường glucose này, nó sẽ là cái nguồn cung cấp năng lượng cho tế bào hoạt động. Ta có thể quan sát cái tóm tắt sơ đồ một chuỗi các phản ứng vừa rồi tôi đã trình bày đấy, từ glucose và cuối cùng diễn ra một chuỗi các cái phản ứng trên hình ảnh các bạn quan sát thấy thì sẽ thành pyruvat. Sản phẩm cuối cùng là pyruvat, tức là axit pyruvic. Và cái axit pyruvic này nó tiếp tục tham gia vào cái chu trình gọi là chu trình Krebs để thực hiện quá trình trao đổi chất. Đấy, và ta có thể xem lại cái sơ đồ đơn giản hơn. Đấy. Tức là chúng ta thấy là qua 10 bước. Đấy ạ, bước thứ nhất đến bước thứ hai là từ glucose sau khi kết hợp với adenosine triphosphate thì sẽ tạo thành glucose 6 phosphate và ADP, tức là một gốc phosphate sẽ gắn với glucose để tạo ra glucose 6 phosphate. 6 phosphate tức là cái gốc phosphate này gắn với carbon số 6 đấy, là sản phẩm ADP. Sau đó glucose 6 phosphate tổng hợp hóa thành fructose 6 phosphate. Bước thứ hai. Và bước thứ ba là fructose 6 phosphate lại tiếp tục kết hợp với một phân tử ATP tạo thành fructose 16 biphosphate và ADP. Và bước thứ tư là fructose 16 biphosphate sẽ được chuyển hóa thành hai dạng là DHAP và G3B, và DHAP lại chuyển thành G3B tiếp. Và đến bước thứ 6 thì hai G3B đó sẽ kết hợp với NAD tạo thành cái sản phẩm là 13 biphosphoglycerate cộng với NADH cộng, NADH2. Sau đó trải qua bước thứ 7 là 13 biglycerin, biphosphoglycerate sẽ tiếp tục kết hợp với ADP để tạo thành 3 phosphoglycerate và ATP. Như vậy là ở bước thứ 7 thì hai phân tử ATP được hình thành, tức là hai phân tử adenosine triphosphate được hình thành. Tức là như vậy từ một cái glucose ban đầu đã hình thành nên hai năng lượng. Sau đó thì bước thứ 8 là 3 phosphoglycerate sẽ được chuyển hóa thành 2 phosphoglycerate, rồi 2 phosphoglycerate sẽ loại đi một phân tử nước tạo thành một cái sản phẩm trung gian là gọi tắt là PEP. Và PEP là sau khi lại kết hợp tiếp với ATP thì tạo thành một cái sản phẩm là axit pyruvic cộng với ATP, là hai năng lượng. Như vậy chúng ta quan sát từ bước thứ nhất cho đến bước thứ 10 thì ở bước thứ nhất đến bước thứ 3 nó tiêu hao mất hai phân tử năng lượng, thì đến bước thứ 7 đến bước thứ 10 là nó sẽ lại hình thành ra 4 phân tử năng lượng. Như vậy tổng sản phẩm năng lượng được hình thành trong cái quá trình đường phân này là từ, đúng không ạ, mất đi 2 nhưng mà lại thêm 4, thì tức là một cái giai đoạn từ bước thứ nhất đến bước thứ 10 là nó sản sinh ra 2 phân tử ATP, tức là 2 cái phân tử năng lượng. Như vậy có nghĩa rằng là từ một phân tử glucose ban đầu thì tạo thành 2 phân tử axit pyruvic, còn gọi là pyruvat đấy, và trong quá trình đó thì sinh ra 2 adenosine triphosphate. Qua đó thì chúng ta thấy rằng là cái năng lượng từ đường để cung cấp cho tế bào là nó dồi dào hơn so với những cái phân tử khác. Và kết quả của quá trình đường phân, tôi vừa nói qua, nhắc lại, đó là một phân tử alpha D glucose sẽ tạo thành 2 phân tử axit lactic và bô vào sẽ thu được 2 phân tử ATP. Tuy giá trị năng lượng của quá trình này thấp nhưng mà nó lại quan trọng với cơ thể động vật, vì nó lại là phương tiện chủ yếu để giải phóng năng lượng cho các trường hợp bất lợi của tế bào, và đồng thời nó cũng là giai đoạn khởi đầu của các quá trình phân giải khác. Như tôi đã nói là cái axit pyruvic nó sẽ là một cái khởi đầu cho bước vào một chu cái quá trình
để trao đổi chất và năng lượng cũng như là quá trình hô hấp của tế bào. Và trong quá trình này thì cái axit lactic được sản sinh. Đấy, thì cũng có thể là nó sẽ làm cho ảnh hưởng đến cái môi trường của nội tạng và gây cho cơ thể mệt mỏi. Và lúc này thì khi mà axit lactic được hình thành nhiều và cơ thể cảm thấy mệt mỏi thì nó sẽ nghỉ ngơi, đúng không ạ? Và khi nó nghỉ ngơi thì những cái axit lactic này nó sẽ lại được chuyển hóa trở lại, nó sẽ được đưa về máu trở về gan, và dưới tác động bởi một số các cái hệ thống enzyme đặc biệt trong gan thì nó sẽ biến cái axit lactic này thành glucose. Glucose này tiếp tục vào trong máu. Cái vòng chuyển hóa tuần hoàn như vậy, tức là từ axit lactic rồi lại thành glucose, xong lại tiêu hao glucose thành axit lactic rồi lại chuyển hóa ngược trở lại như vậy, ta gọi là vòng Cori. Chúng ta cùng quan sát cái sơ đồ tóm tắt chuyển hóa axit lactic thành glucose, gọi là vòng Cori như vậy. Thì cái chút nữa chúng ta sẽ phân tích cái này, nó đến cái quá trình chuyển hóa hàm lượng đường trong máu ấy, thì chúng ta sẽ phân tích về cái phân tích này. Cái bên cạnh đó trong cơ thể nó có ngoài cái quá trình đường phân thì trong các mô bào của cơ thể để sử dụng đường thì nó có một cái quá trình nữa ta gọi là quá trình phân giải thiếu khí glucose. Quá trình phân giải thiếu khí glucose thì cái quá trình này nó gồm có 3 cách. Thứ nhất là nó oxy hóa khử glucose trong tế bào và tham gia vào cái chuỗi gọi là chuỗi hô hấp của tế bào. Thứ hai là oxy hóa glucose theo chu trình gọi là chu trình pentose phosphate, tức là cũng là một trong những cái cách oxy hóa đường để tạo năng lượng. Và cách thứ ba là cách biến đổi glucose thành D-glucuronate và axit L-ascorbic hoặc là vitamin C. Đấy, thì đây là ba cách phân giải những khí glucose trong mô bào để cuối cùng cái cuối cùng của nó là gì ạ? Là giải phóng ra năng lượng. Bây giờ chúng ta sẽ nói từng cách. Cách 1 là quá trình oxy hóa khử glucose trong chuỗi hô hấp. Là khi mô bào được cung cấp đầy đủ oxy thì quá trình khai thác năng lượng sẽ theo con đường oxy hóa khử. Oxy hóa khử có sự tham gia của chuỗi hô hấp. Cái chuỗi hô hấp này là chúng ta đã nhắc đến trong chương 2 là chương trao đổi chất và năng lượng. Quá trình này được xảy ra trong chất nền phi lập thể. Và nhờ cái chu trình chuyển hóa lần lượt của các axit có 3 nhóm carboxyl, 3 nhóm carboxylic, đó là chu trình Krebs. Và bản chất của quá trình oxy hóa khử đó là nhằm khai thác các cặp hydro cao năng hoặc các điện tử cao năng qua quá trình tụ phân ở tế bào chất. Tức là thông qua cái quá trình oxy hóa khử đường thì nó sẽ hình thành các cái cặp có nguyên tử hydro. Đấy, và cái cặp hydro này ở trong chất nền đi lập thể thì nó sẽ giải phóng ra hydro để cộng với oxy tạo thành nước. Đấy, thì quá trình đấy chính là quá trình hô hấp của các tế bào. Sau khi glucose được phân giải thành axit uric thì chất này sẽ được khử các oxy hóa, tức là nó khử cái gốc COH thành một cái sản phẩm là acetyl coenzyme A. Đấy, và cái sản phẩm này sẽ đi vào chu trình Krebs, tức là một cái chu trình để trao đổi chất và năng lượng đấy, để tạo ra cái sản phẩm cuối cùng là CO2 nước và năng lượng ATP. Đây là cách 1. Như vậy sản phẩm của cách 1, sản phẩm của cách thứ 1 tức là cách oxy hóa khử của glucose trong chuỗi hô hấp là tạo ra sản phẩm CO2 nước và ATP. Sau đó thì CO2 rồi nước sẽ theo từ mô bào rồi đi vào trong hệ tuần hoàn, đúng không ạ? Đấy, thì CO2 theo hệ tuần hoàn sẽ tất nhiên nó vào theo cái kiểu là hợp chất chứ không phải là khí carbonic tự do thì trong không khí. Sau đó theo hệ tuần hoàn đến phổi và sẽ thực hiện quá trình trao đổi CO2 với oxy ở tiến ra tại các phế nang. Thì còn nước thì theo hệ tuần hoàn chung, khi đến thận sẽ được bài tiết ra ngoài. Đấy, còn ATP là năng lượng adenyl triphosphate để tiếp tục thực hiện cái quá trình chuyển hóa các chất thực hiện ở trong tế bào. Đây là cách thứ nhất, gọi là cách oxy hóa khử glucose trong chuỗi hô hấp. Cách thứ hai
là quá trình oxy hóa glucosa theo chu trình bentosulfat. Bản chất của quá trình này là quá trình oxy hóa glucose theo chu trình, đó chính là quá trình bentosulfat tạo thành NADPH và D-ribose. Quá trình phân giải glucosa theo cách này nó chỉ thực hiện ở một số các cái mô mà có quá trình tổng hợp axit béo như là các cái polipid, tuyến thượng thận và tuyến sinh dục, và đây là một trong những cách để tạo thành các cái pentose cần thiết, và nó cần dùng để trong quá trình tổng hợp các D-ribose, mà nó chính là cái sản phẩm, nó chính là nguyên liệu để thực hiện cái quá trình sinh tổng hợp axit nucleic ở trong nhân tế bào. Chúng ta có thể theo dõi các cái phản ứng oxy hóa glucose theo chu trình bentosulfat như sau. Ở trên hình ảnh chúng ta thấy là một chuỗi những cái phản ứng rất là phức tạp kết hợp giữa glucosulfat với NADP để tạo thành 6 phosphát glucose, 6 lactone, rồi NADPH2. Với NADPH2 này sẽ tham gia vào chuỗi hô hấp của tế bào. Chúng ta có thể tóm tắt cái sơ đồ trên bằng những phản ứng như sau. Đó là phản ứng thứ nhất, glucose 6 phosphát sau khi kết hợp với NADP cộng dưới tác dụng của glucosa 6 phosphát dehydrogenasa thì sẽ tạo ra cái sản phẩm là 6 phosphát T-gluconolactone cộng với NADPH2. Sau đó diễn ra một cái phản ứng thứ hai. Đấy. Các bạn nhìn trên sơ đồ thì sẽ thấy là cũng là một cái chuỗi phản ứng rất là phức tạp, đúng không ạ? Và thực ra nó chính là một phản ứng kết hợp giữa 6 phosphát gluconolactone cộng với nước dưới tác dụng của enzyme gluconolactonasa thì sẽ tạo thành axit 6 phosphogluconic. Sau đó axit 6 phosphogluconic sẽ tham gia vào phản ứng thứ ba là kết hợp với NADP dưới tác dụng của enzyme là phosphogluconate dehydrogenasa và chủ yếu là khử các oxy hóa để tạo thành cái sản phẩm là ribulose 5 phosphát cộng NADPH2 cộng CO2. Đấy. Và như vậy là cái NADPH2 nó chứa hydro, đúng không ạ? Và cái hydro này nó sẽ tham gia vào chuỗi hô hấp của tế bào. Sau đó thì cái phản ứng thứ tư được thực hiện đó là derivulosa 5 phosphát với tác dụng của enzyme phosphopentose isomerase thì tức là quá trình đồng phân đấy, thì sẽ tạo thành sản phẩm là derivose 5 phosphát, là một dạng đồng phân aldose của derivulosa 5 phosphát. Đấy. Và chúng ta có thể nhìn cái sơ đồ đây ạ. Đấy, một cái sơ đồ phản ứng oxy hóa glucosa theo chu trình bentosa rất lằng nhằng phức tạp như thế này. Đấy. Để cuối cùng là gì ạ? Để ra một cái sản phẩm thôi. Sản phẩm cuối cùng đấy là sản phẩm derivo 5 phosphát, ta gọi là derivulosa 5 phosphát để tham gia vào quá trình tạo thành axit ribonucleic của nhân trong nguyên sinh chất trong những sắc thể đấy. Đấy, cách biến đổi thứ ba là cách biến đổi glucose thành D-gluconate và axit L-ascorbic hoặc vitamin C. Đấy, thì cái quá trình này diễn ra như sau. Đầu tiên là glucose một phosphát sẽ phản ứng với UTP, tức là uridine triphosphate và một cái axit nucleic ở trong gen. Đấy. Thì nó sau khi kết hợp với cái thành phần UTP thì nó sẽ biến đổi được thành chất là UTP và glucose. Sau đó cái phần glucose của UTP, glucose sẽ được khử hydro tạo thành UTP gluconate. Đấy, và cái chất này là chất cho glucomonosin, được sử dụng bởi enzyme loại độc tố. Và sự kết hợp của phức chất này với gluconate sẽ biến đổi thành các cái chất dẫn xuất phân cực, và khi chúng vào máu sẽ được bài tiết ra ngoài theo nước tiểu. Và chúng ta có thể tóm tắt cái sơ đồ biến đổi glucose thành D-gluconate
L-ascorbic hoặc vitamin C như trên hình ảnh, là từ D-gluco này chuyển hóa thành alpha D-gluco ở một phosphat, sau đó kết hợp với UTP tức là uridine trifosfat thành UTP gluconat cộng với phosphat vân vân. Như vậy thì và cuối cùng là sẽ thành glucuronic acid. Hoặc là bạn nhìn thấy cái sơ đồ này thì nó đơn giản, phản ứng biến đổi của gluco thành D-gluconat, glucuronat và acid L-ascorbic hoặc vitamin C. Từ cái phân tử L-gluconat sẽ chuyển hóa thành 4 lactose L-glucuronic acid, sau đó cộng với nước để tạo cái tác dụng của enzyme là L-gluconolactone oxidase thì sẽ tạo thành ascorbic acid, tức là acid ascorbic, tức là chính là vitamin C đấy. Và cái vitamin C này nó là một chất đóng vai trò quan trọng là làm bền vững thành mạch, bền vững các cái thành mạch máu và giảm cái nguy cơ xuất huyết. Thì đấy là quá trình mà phân hủy biến đổi gluco như vậy. Bên cạnh đó có một cái quá trình sử dụng gluco được thực hiện ở trong cơ thể, đó là quá trình tổng hợp glycogen, là từ gluco bây giờ lại thành glycogen. Đấy. Trong trường hợp nào thì nó sẽ tổng hợp như vậy, tức là khi mà cái lượng đường sử dụng trong mô bào mà không sử dụng hết thì nó sẽ thừa ở trong máu, và khi thừa trong máu thì không phải là nó cứ thế là nó thải hết ra ngoài theo nước tiểu một phần thôi. Nhưng mà nó sẽ thực hiện cái quá trình chuyển hóa, đó là chuyển hóa gluco thành glucogen, ta gọi là quá trình tổng hợp glycogen. Quá trình này được thực hiện khi mà hàm lượng đường vào trong máu cao, rồi phân tử gluco khi đó sẽ đi vào tế bào gan và được xúc tác qua một chuỗi các phản ứng để tổng hợp glycogen. Như vậy là từ gluco sẽ diễn ra một chuỗi các phản ứng trong gan để hình thành glycogen, và glycogen nó sẽ lại nằm trong gan. Và khi nào cơ thể mà lượng đường trong máu mọc giảm thì glucogen lại tiếp tục từ gan giải phóng ra để chuyển hóa thành gluco, có nghĩa là trở thành cái nguồn dự trữ để tổng hợp gluco khi cần. Và quá trình này là quá trình tổng hợp glycogen sẽ xảy ra ở mọi mô bào trong cơ thể, nhưng mà tập trung ở hai bộ phận, đó là gan và cơ. Và gan có thể tổng hợp glycogen từ mọi nguồn nguyên liệu như là từ gluco này, từ acid pyruvic. Còn cơ thì nó chỉ tổng hợp glycogen từ gluco thôi. Chúng ta có thể tóm tắt quá trình tổng hợp glycogen ở trong cơ thể, đặc biệt là trong gan và trong cơ đấy, là từ ba cái chất có trong cơ thể, đó là trong tế bào, đó là từ gluco này, từ các monosaccharide tức là từ các đường đơn, và từ acid pyruvic. Quá trình tổng hợp glycogen từ glycosa, bây giờ nó sẽ cùng có 3 quá trình nhé. Tổng hợp glycogen từ gluco này, xong rồi tổng hợp từ glycogen từ các monosaccharide, rồi tổng hợp từ glycogen từ acid pyruvic. Và quá trình tổng hợp glycogen này chủ yếu thực hiện ở trong tế bào gan và tế bào cơ. Nó như là một cái quá trình để giữ trữ năng lượng cho cơ thể đấy. Khi cần, ví dụ khi con vật vận động nhiều mà chưa kịp ăn, dẫn đến là lượng đường trong máu giảm. Thế thì để ổn định cái lượng đường huyết thì nó phải chuyển cái glucogen trong cơ và trong gan ra để cho nó ổn định cái lượng đường trong máu. Đấy. Cho nên nó phải có quá trình tổng hợp để dự trữ cái glycogen ở trong gan và trong cơ. Thế thì cái quá trình tổng hợp ở đây là tôi muốn nói đến là cái quá trình dự trữ glycogen trong gan và cơ được thực hiện như thế nào. Và cái đấy là cái mà liên quan đến rất nhiều nghề của mình ạ. Hôm bữa nghe Dương Bảy con nói. Trước hết chúng ta sẽ nói đến cái quá trình tổng hợp glycogen. Ở đây tụi nó gơ lắm chú. Và để tổng hợp được glycogen từ glucosa thì nó sẽ phải qua một số các giai đoạn. Giai đoạn đầu tiên đó là giai đoạn hoạt hóa glucosa. Hoạt
hóa, tức là bây giờ glucosa nó phải trở thành một cái loại chất có khả năng hoạt động và có khả năng kết hợp với một chất khác để cuối cùng tạo ra sản phẩm glucose. Người ta bắt ngoài chợ người ta nuôi luôn rồi. Glucosa này thì nó phải thực hiện một cái chuỗi phản ứng. Có thể là nó đi lạc ở ngoài sông người ta bắt người ta nuôi luôn á. Thì từ glucose trong máu này đến gan này, thừa thì đến gan này, đến gan hoặc cơ. Đến gan hoặc cơ thì nó sẽ kết hợp với chất là ATP, adenosine triphosphate, dưới tác dụng của enzyme là hexokinase thì sẽ tạo ra cái sản phẩm đó, sản phẩm gọi là sản phẩm glucose 6 phosphate và ATP. Tức là trong quá trình này thì một gốc phosphate của ATP sẽ được kết hợp với glucose, kết hợp với vị trí carbon thứ 6 thì sẽ tạo thành sản phẩm là glucose 6 phosphate. Còn ATP là đang có 3 gốc phosphate thì bây giờ bị mất đi một thì tạo ra sản phẩm của ATP tức là adenosine diphosphate, chỉ còn 2 gốc phosphate thôi. Cái giai đoạn mà từ glucose thành glucose 6 phosphate ta gọi là giai đoạn hoạt hóa của glucose. Sau đó thì cơ thể sẽ lại tiếp tục, tức là nó để thành glycogen thì glycogen các bạn biết rồi, nó là một chuỗi phân tử glucose liên kết với nhau, đúng không ạ? Vậy thì nó phải có quá trình chuyển đổi ngược trở lại từ glucose 6 phosphate thành glucose 1 phosphate. Quá trình đó ta gọi là quá trình đồng phân hóa glucosa, và cụ thể là glucose 6 phosphate dưới tác dụng của cái enzyme gọi là mutasa thì sẽ đồng phân glucose 6 phosphate thành glucose. Chưa, hôm bữa bác ấy em qua ngoài phòng khám con cho nó có bệnh đó chú. Về trọng lượng phân tử là như nhau. Bữa thấy ra hỏi vị bệnh. trí là phosphate đang từ vị trí carbon thứ 6 thì chuyển sang trở lại vị trí carbon số 1. Đấy. Như trên hình ảnh các bạn nhìn thấy, đang từ vị trí carbon thứ 6 chuyển. Hôm bữa nó mang lên phòng khám con khám bệnh. Dưới tác dụng của enzyme. Hôm bữa nó bị bệnh có ăn mấy ngày á. Thì như vậy lại trở thành cái glucose một phosphate ban đầu. Ta gọi là cái giai đoạn này là giai đoạn đồng phân. Sau đó thì glucose một phosphate tác dụng với UTP tức là uridine triphosphate dưới tác dụng của transferase thì tạo thành diphosphate glucose là UDPG cộng với ATP. Sau đó dưới tác dụng của glucose synthetase thì tạo thành glycogen và ADP. Đấy. Như vậy là từ cái một phân tử của glucose ban đầu thì chuyển hóa thành glycogen thì nó như vậy đấy. Đầu tiên hoạt hóa này, hoạt hóa rồi lại trải qua một quá trình đồng phân hóa. Sau đó quá trình đồng phân hóa này có một cái sự phản ứng liên kết với những chất khác thì mới tạo thành cái chuỗi liên kết các phân tử glyco với nhau tạo thành phân tử gọi là glycogen. Và cái glucogen này nó sẽ nằm trong gan và trong cơ, gọi là dưới dạng gọi là dự trữ của gluco, và cơ thể sẽ sử dụng khi nào? Khi cơ thể sẽ sử dụng cái glycogen này khi mà lượng đường trong máu bị giảm. Đấy. Lượng đường trong máu giảm là do vận động, do sản xuất, do cái nhu cầu sản xuất của cơ thể, là do chưa kịp ăn vân vân, dẫn đến là lượng đường trong máu giảm thì bây giờ phải chuyển glycogen ra để cho cái lượng đường trong máu được ổn định. Thì chúng ta có thể tóm tắt đây ạ, tóm tắt cái sơ đồ tổng hợp glycogen. Đấy, từ glucosa như thế này là một chuỗi. Thì cái bài này xong là tôi sẽ chuyển mail tài liệu cho các bạn để cho chúng ta đọc lại cho nó hiểu rõ hơn và chúng ta nhìn cái sơ đồ hóa học này cho nó dễ hơn. Đấy, như vậy là quá trình tổng hợp glycogen trong gan và cơ là từ glucosa đã nói xong. Bây giờ chúng ta sẽ nói đến quá trình tổng hợp glycogen bởi vì trong cơ thể không chỉ có đường đơn là glucosa mà nó còn có các loại đường khác như là fructose, maltose hoặc là lactose, đúng không ạ? Vậy thì chúng ta sẽ tìm hiểu về quá trình tổng hợp glycogen từ các cái monosaccharide khác như sau. Ví dụ tổng hợp glucogen từ fructosa. Fructosa tức là trong cái đường của nó có cái gốc ceto đấy. Còn cái glucosa là trong đường của nó có gốc aldose, CHO đấy. Còn cái fructosa thì trong gốc của nó có CO. Thì cái fructosa này là được hình thành khi mà thành phân saccharose trong đường non.
chúng ta có thể tóm tắt theo sơ đồ như sau. Fructosa, fructosa đấy, kết hợp với một phân tử ATP, kết hợp với một phân tử adenosine triphosphate dưới tác dụng của enzyme thì sẽ được chuyển thành fructose 6-phosphate và ATP. Thì ở đây chúng ta cũng thấy rằng là fructose sẽ lấy một gốc phosphate của ATP để tạo thành sản phẩm là fructose 6-phosphate, và ATP bị mất đi một gốc phosphate thì chuyển thành ATP là adenosine diphosphate. Đi là 2 đúng không ạ? Còn ATP là adenosine triphosphate, tức là adenosine có 3 gốc phosphate, thì giờ mất đi một, còn 2 là adenosine diphosphate. Thế sau đó thì fructose 6-phosphate dưới tác dụng của một enzyme để tiến vào quá trình đồng phân đấy, đồng phân hóa, gọi là enzyme isomerase, thì sẽ đồng phân cái fructose này thành glucose. Thì có nghĩa là nó chỉ có chuyển đổi các cái gốc hydroxy đấy, gốc OH ở trong fructose, chuyển đổi vị trí từ trái phải, bên trái rồi sang bên phải hoặc là ngược lại, thì sẽ tạo thành cái sản phẩm là glucose 6-phosphate. Thì sau đó glucose 6-phosphate sẽ được kết hợp với ATP năng lượng dưới tác dụng của enzyme là glucosyltransferase thì tạo thành glycogen và ATP. Như vậy là qua đây chúng ta thấy rằng là quá trình chuyển đổi fructose thành glycogen là nó sẽ tiêu hao rất là nhiều. Thì đây chúng ta sẽ thấy đã tiêu hao mất 2 phân tử ATP rồi. Cho nên nếu như cơ thể mà cho ăn các cái thức ăn mà có thừa đường, đúng không ạ? Thừa đường thì nó sẽ lại mất cái tiêu hao cái năng lượng để dự trữ đường thành glycogen. Cho nên nếu mà nhiều quá, đúng không ạ? Nếu mà thừa đường quá trong máu thì nó sẽ làm tiêu hao nhiều năng lượng để chuyển hóa thành glycogen. Thậm chí là thừa quá nhiều mà nó quá cái khả năng tổng hợp của gan và cơ thì có thể sẽ gây ra những cái rối loạn, những cái hỏng tế bào gan và gây ra những cái bệnh lý. Cho nên đối với cơ thể thì nếu trong thức ăn nó có quá nhiều đường là cũng không nên. Đấy, hoặc là tổng hợp glycogen ngoài fructosa thì còn có thể là từ mannose. Thì quá trình tổng hợp glycogen từ mannose nó diễn ra như thế này. Đầu tiên là sẽ phân giải nhiều các polysaccharide và glucoprotein. Quá trình trong cơ thể đấy, phân giải cái chất này thì nó sẽ tạo thành mannose. Sau đó mannose cũng sẽ thực hiện cái quá trình tham gia một cái phản ứng gọi là phản ứng phosphorylhóa thì sẽ vẫn được tổng hợp thành glycogen. Trong đó thì chúng ta có thể tóm tắt theo sơ đồ là mannose kết hợp với ATP tạo thành mannose 6-phosphate và ADP. Sau đó mannose 6-phosphate trải qua quá trình đồng phân hóa dưới tác dụng của isomerase thì tạo thành glucose 6-phosphate, và glucose 6-phosphate cũng sẽ kết hợp với ATP dưới tác dụng của glucosyltransferase thì sẽ tạo thành glycogen và ADP. Như vậy là cái quá trình tổng hợp của glycogen từ mannose cũng diễn ra tương tự như với fructosa. Ngoài ra trong cơ thể cũng diễn ra một quá trình tổng hợp glycogen từ cái chất khác, và cụ thể là từ axit pyruvic, tức là một cái chất mà bắt đầu khởi nguồn cho cái chu trình trao đổi chất và năng lượng, gọi là chu trình Krebs. Thì cái quá trình này là quá trình tổng hợp glycogen từ axit pyruvic. Thực ra nó là một phản ứng thuận nghịch của sự phân giải glucose. Thuận nghịch tức là từ glucogen thành glucose, sau lại từ glucose lại thành glucogen. Thực ra là phản ứng thuận nghịch ở chỗ là khi cơ thể cần, khi cơ thể thừa glucose thì nó sẽ tổng hợp glucogen, và khi cơ thể mà thiếu glucose, là trong máu mà thiếu glucose thì lại huy động glucogen để chuyển hóa thành glucose. Thì cái axit pyruvic về bản chất nó khó được phosphoryl hóa trực tiếp ở gan, và nó phải qua một cái sản phẩm trung gian, nó được phosphoryl hóa qua một cái sản phẩm trung gian là axit oxaloacetic. Như vậy là nếu sử dụng axit pyruvic để tổng hợp glycogen thì nó sẽ có nhiều cái sản phẩm trung gian là axit oxaloacetic. Và đương nhiên đây là axit, đúng không ạ? Nếu mà là axit thì nó dễ làm thay đổi cái môi trường ở trong tế bào chất. Cho nên nếu mà cái quá trình mà tổng hợp glycogen từ axit pyruvic, nếu như axit
quá nhiều thì nó có thể sẽ diễn ra cái sự rối loạn tổng hợp glycogen. Đây chúng ta có thể theo sơ đồ, có thể quan sát sơ đồ, đó là tổng hợp glycogen từ axit piruvic. Trong đó thì ở trên sơ đồ các bạn thấy nhé, là axit piruvic này nếu mà từ cái quá trình trao đổi khác nếu mà nó thừa, tức là sử dụng cái quá trình trao đổi chất và năng lượng trong tế bào không hết, hoặc là sử dụng trong chương trình Krebs mà không hết, thì nó sẽ được chuyển hóa thành axit lactic. Axit lactic này nó sẽ nằm trong cái tế bào, đúng không ạ? Sau đó thì axit lactic này nó từ tế bào thì nó vì là chất axit cho nên nó sẽ làm thay đổi môi trường của tế bào chất, cho nên nó sẽ bình thường nó sẽ được thải vào trong máu, sau đó khi vào trong máu rồi nó sẽ cái vòng vòng chuyển hóa từ axit từ lượng. Vừa nãy tôi đã nói được mình phân tích, tức là axit lactic sau khi vào máu thì theo hệ tuần hoàn đến gan, và tại gan thì nó sẽ được chuyển hóa thành axit uric, rồi từ axit uric thì sẽ được chuyển hóa thành glucose, và glucose này sẽ được đưa vào máu, rồi từ máu đưa vào các cơ quan cơ. Sau đó glucose ở trong cơ lại tiếp tục do cái hoạt động của cơ như là phân giải, chuyển hoạt động của bao cơ, bao giãn cơ thì nó sẽ tiếp tục tiêu hao glucose này tạo thành axit uric, rồi axit uric lại tiếp tục chuyển hóa thành axit lactic. Cái axit lactic này ở trong tế bào cơ đấy thì nó lại tiếp tục bị thải ra ngoài theo máu, thải ra vào máu, rồi từ máu lại tiếp tục đi vào. Như vậy là nó sẽ tạo thành cái vòng là vòng khép kín, gọi là vòng chuyển hóa giữa nguồn axit lactic của dùng. Cho nên nếu như cái quá trình chuyển hóa tuần hoàn này nó diễn ra, quá trình đây các bạn nhìn quá trình tổng hợp glycogen từ axit piruvic, nếu cái quá trình này mà nó diễn ra quá nhanh và quá nhiều thì nó sẽ gây thừa axit lactic ở trong máu, thừa axit lactic trong cơ, thì sẽ mà gan lại không kịp tổng hợp thành glycogen rồi thành glucose thì nó sẽ dẫn đến hiện tượng là mỏi cơ, mỏi cơ, và thậm chí là cơ thể sẽ sử dụng quá nhiều, tiêu hao quá nhiều thì sẽ sinh ra suy nhược. Như vậy là cái tổng hợp glycogen trong cơ để cơ thể dự trữ là nguồn năng lượng đấy. Tổng hợp glycogen chủ yếu xảy ra trong cơ và trong gan, và nó được thực hiện thông qua quá trình tổng hợp từ glucose này, qua quá trình tổng hợp từ các mono, tức là từ các loại đường đơn, rồi tổng hợp từ các axit piruvic. Thế còn khi mà như tôi đã nói rằng là glycogen trong gan và cơ nó như là cái nguồn dự trữ. Thế và khi cơ thể mà bị giảm cái hàm lượng đường trong máu, tức là bị thiếu đường do là vận động nhiều, do sử dụng quá nhiều, do chưa kịp cung cấp dinh dưỡng, cung cấp năng lượng, thì lúc đó cơ thể để ổn định được đường trong máu thì nó sẽ phân giải glycogen trong gan và cơ để nó huy động đường ở trong máu cho nó ổn định. Thì cái quá trình phân giải đó này, quá trình phân giải glycogen trong cơ là được thực hiện như sau: là khi cơ thể khi cái hàm lượng đường trong máu thấp hơn tối thiểu thì glycogen dưới dạng glucagon trong gan và cơ sẽ đi vào trong máu và đi tới tế bào gan và sẽ bám vào các chất tiếp nhận gọi là receptor. Sau đó nó sẽ hoạt hóa glucose 1 phosphát rồi được phân hóa thành glucose 6 phosphát. Glucose 6 phosphát sẽ tiếp tục bị phân giải phóng ra glucose tự do đi vào máu. Và khi cái hàm lượng đường trong máu đã ổn định thì cơ thể sẽ ngừng tiết glucagon và cái quá trình phân giải của glycogen trong cơ sẽ tăng được. Trong đó thì glycogen nó chỉ chuyển hóa dạng glucose 6 phosphát rồi đưa vào quá trình sử dụng, chứ không tạo thành glucose tự do để đưa vào trong máu.
chúng ta có thể quan sát cái sơ đồ quá trình phân giải glucose thành glucose, tóm tắt theo sơ đồ như trên hình ảnh là glycogen với tác động của enzyme glucogen phosphorylase được tiếp nhận thêm với một gốc là gốc axit phosphat từ axit phosphoric 34 thì sẽ được chuyển thành glucose một phosphat. Glucose một phosphat được đồng phân hóa dưới tác dụng của enzyme isomerase thì chuyển thành glucose 6 phosphat. Sau đó glucose 6 phosphat được tiếp nhận thêm một phân tử nước và dưới tác dụng của enzyme glucose 6 phosphatase thì sẽ được chuyển hóa thành glucose và axit phosphoric 34. Thì cái quá trình này quá trình tóm tắt quá trình chuyển hóa glycogen từ gan và cơ thành glucose đưa vào trong máu nó được thực hiện như vậy. Đấy. Thế và như tôi đã nói ban đầu đấy là glucose được tổng hợp từ glycogen để dự trữ trong gan và cơ, sau đó cơ thể cần thì lại chuyển hóa nó ra. Như vậy đó là một cái phản ứng qua lại nhất định, và cơ thể nó không phải là nó cứ chuyển hóa nhất định mà nó phải có một cái sự điều hòa nhất định. Khi nào cần thì dự trữ thì tổng hợp, là khi nào cơ thể thiếu hụt thì lại phải giải phóng ra, và nó phải có một cái quá trình điều hòa nhất định. Quá trình điều hòa đó diễn ra như thế nào? Ta gọi đó là quá trình điều hòa hàm lượng trong máu. Trong đó thì như sau, hiện cái này đầu tiên là cô sẽ được hấp thu qua tĩnh mạch của người gan. Một phần nó sẽ được dự trữ trong gan và một phần sẽ là cái hiện tượng hoàn trùng mà dùng cho các cái nhu cầu của cơ thể, tức là đến các cái tế bào để cơ thể, các cái tế bào cứ dùng hết đến cô đi, dùng theo đúng nhu cầu, còn thừa thì sẽ dự trữ trong gan. Vì thế cho nên cái hàm lượng glucose trong máu là một biểu hiện tình trạng sức khỏe. Điều kiện bình thường hàm lượng này thì nó phải ổn định ở trong máu. Ví dụ như ở ngựa là 100 đến 160 mg/trăm, ở gia cầm là 180 đến 300 mg/trăm, và hiện tại là 70 mg/trăm. Đây là những chỉ số dao động thường các bạn. Vậy là nếu như cái có nghĩa là cơ thể nó phải điều hòa cái sự chuyển hóa glucose trong các tế bào, chuyển hóa qua lại giữa glucogen cùng với glucose, làm sao để cho cái lượng đường trong máu ổn định. Nếu mà nó không phải ổn định như thế này, nó vượt qua các cái chỉ tiêu thấp hơn hoặc cao hơn thì đều là những trạng thái có thể là bệnh lý. Chúng ta có thể xem lại cái tóm tắt sơ đồ quá trình điều hòa trong máu, ta gọi là chu trình Cori cycle. Trong gan dự trữ glucose 6 phosphat, glycogen được dự trữ trong gan. Khi mà cơ thể cần thì nó sẽ được chuyển hóa từ glucose 6 phosphat, rồi chuyển hóa thành piruvat, rồi chuyển thành axit lactic, tức là lactate. Lactate này ở trong gan thì nó lại khi mà trong gan thì cái lactate này là nó được tạo ra từ cái hoạt động của cơ thể, ví dụ hoạt động cơ chẳng hạn. Hoạt động cơ, nhìn cái sơ đồ này thì các bạn thấy rằng cái glucose trong máu này thừa thì sẽ được đưa vào trong cơ, đúng không ạ? Cơ là được chuyển hóa thành glucose 6 phosphat, rồi được chuyển hóa thành glucogen. Glucose 6 phosphat được chuyển thành axit piruvic, tức là piruvat, rồi chuyển hóa thành axit lactic. Axit lactic hay còn gọi là lactate sẽ được đưa vào trong máu. Trong máu lại đưa đến gan, đến gan lại được tổng hợp thành glucogen. Glucogen lại được chuyển hóa thành glucose đưa vào máu, rồi máu thừa thì lại đưa vào cơ, vân vân. Như vậy thì quá trình đấy gọi là quá trình điều hòa, và cơ thể nó sẽ di chuyển ba cái bộ phận này, tức là từ gan đến cơ rồi máu, để làm sao cho cái cho nên nếu như gan mà bị cái bệnh lý hoặc là cái lượng đường trong máu liên tục cao, hoặc là cơ thể mắc các bệnh lý về chuyển hóa, thì cái lượng đường này, cái lượng axit lactic này nó sẽ bị thừa, không chuyển hóa được, nó sẽ bị thừa ở trong máu, và nó sẽ làm thay đổi cái môi trường pH của máu và gây ra các bệnh trạng thái bệnh lý. Thì như vậy là bình thường một cơ thể sinh lý bình thường, hoạt động bình thường thì nó luôn luôn là hoạt động chuyển hóa như vậy. Thế cho nên là muốn cho cái lượng đường trong máu nó được đủ thì chúng ta phải điều chỉnh từ cái chế độ thức ăn để làm sao cho cơ thể nó không tiêu hao quá nhiều để giải quyết cái việc là glucose bị thừa trong máu.
này thì chúng ta nhìn chương trình này chúng ta sẽ thấy là nó cái sự luân chuyển nó sẽ bị rối loạn và nó sẽ dẫn đến thừa axit lactic trong máu và vậy là chương này trong cái chương này tôi nói đến cái quá trình trao đổi oxy và tập trung đó chính là quá trình chuyển hóa glucose ở trong tế bào và sử dụng nó vào năng lượng như thế nào. Và như tôi đã nói rằng là cái chỉ tiêu glucose ở trong máu là một trong những cái chỉ tiêu để đánh giá chức năng của cơ thể, đánh giá chức năng gan, đánh giá cái chức năng chuyển hóa ở trong cơ thể. Thì cái phần mà xác định glucose ở trong máu thì tôi đã nói ở cái buổi trước là nó một trong những chỉ tiêu sinh hóa để xét nghiệm về máu. Đấy. Thì bên cạnh đó thì để xác định cái lượng glucose ở trong máu thì có thể dùng một phương pháp nữa. Phương pháp nữa là chúng ta xác định xem lượng glucose trong cơ thể có điều hòa hay không, có ổn định hay không, cơ thể có mắc các bệnh lý về chuyển hóa glucose hay không. Thì chúng ta có thể sử dụng một cái phương pháp xét nghiệm nữa để xác định đó là chúng ta có thể vận dụng một cái phản ứng kết hợp giữa glucose với một chất khác để xét nghiệm nước tiểu để chúng ta xác định làm sao cái lượng glucose trong nước tiểu. Và nếu như là bình thường cái lượng glucose trong nước tiểu nó phải rất là ít và nếu chúng ta làm phản ứng xét nghiệm nó quá cao thì nó có những cái bệnh lý về quá trình chuyển hóa glucose hoặc là có thể là những cái quá trình bệnh lý trực tiếp ở trong thận. Thế thì tôi có thể giới thiệu qua một trong những cái cách xét nghiệm glucose trong nước tiểu như sau. Trước hết là mục tiêu xét nghiệm trong glucose trong nước tiểu là cái gì? Đầu tiên chúng ta nhắc lại glucose là một trong những loại vật cơ thể rất là cần và sử dụng để tạo ra năng lượng. Mà để có cái glucose này cơ thể sẽ chuyển đổi các cái carbon hydrate trong thức ăn thành glucose. Khi có quá nhiều glucose trong cơ thể, tức là cơ thể nó không có quá trình điều hòa và không có quá trình chuyển hóa nó thì đó là một dấu hiệu bệnh lý. Tất nhiên chúng ta phải trừ những cái trạng thái sinh lý, ví dụ như là do cho ăn thức ăn có quá nhiều đường trong một thời gian dài, sau đó chúng ta lại lấy nước tiểu ngay sau khi ăn, hoặc là thật ra cái thời kỳ mang thai thì có thể là cái chuyển hóa đường trên một cái dối loạn đó chỉ là sinh lý, sau đó sẽ chuyển hóa trở lại bình thường. Cho nên chúng ta xét nghiệm glucose trong nước tiểu cũng là một trong những cách để chúng ta kiểm tra về cái nồng độ. Chúng ta chủ yếu là để cái nồng độ cao bất thường trong nước tiểu. Và bên cạnh đó, tất nhiên là khi mà kiểm tra cái nồng độ glucose cao bất thường trong nước tiểu thì nó dẫn đến là cái việc xác định xem nó có mắc các cái bệnh lý về chuyển hóa đường hay không. Bên cạnh đó thì chúng ta sẽ nghiệm glucose trong nước tiểu là một trong những chỉ tiêu để chúng ta kiểm tra xem các cái vấn đề về thận hoặc là vấn đề về đông trùng đường tiểu có bị hay không. Và khi sử dụng cái phương pháp xét nghiệm glucose trong nước tiểu thì người ta thường phổ biến là sử dụng phương pháp sử dụng phân tích để phân biệt glucose trong nước tiểu. Thì để phân tích, tất nhiên là để phân tích cái lượng glucose trong nước tiểu người ta sử dụng cái thuốc. Nhưng mà cái cách lấy mẫu nước tiểu thì chúng ta phải lấy sau để chúng ta làm sao để đảm bảo cho đúng, bởi vì chúng ta biết rằng là nước tiểu sau khi ra gặp không khí thì nó một số chất nó sẽ kết hợp với các cái không khí tự do thì nó sẽ tạo thành các cái chất khác. Đấy, cho nên cái cách lấy mẫu nước tiểu cũng rất là quan trọng. Nếu chúng ta lấy đúng cách thì có thể làm cái chỉ số bị sai. Thì cách lấy như sau ạ. Đầu tiên chúng ta sẽ để con vật đi tiểu. Khi con vật đi tiểu thì chúng ta sẽ bỏ đi một tí cái đoạn đầu để làm sạch đường tiết niệu. Sau đó chúng ta đặt cái thương lượng dưới dòng nước tiểu. Sau khi lấy nước tiểu xong và để đảm bảo nước tiểu không chạy theo của chú rồi với các cái khí tự do trong không khí, chúng ta phải đậy nắp đi lại. cái yếm rộng quá tay hay cái đồ vật gì vào trong cái cốc nước tiểu và chúng ta để ở một nơi tất nhiên phải làm xét nghiệm ngay. Trong quá trình đó là quá trình chế độ chúng ta phải để cái nhiệt độ từ 20 đến 25 độ C. Bởi vì nếu để nhiệt độ cao thì có thể một số các cái thành phần trong nước tiểu nó sẽ thay đổi. Thì cái phương pháp phân tích glucose trong nước tiểu là người ta dựa trên cái nguyên lý là
cái dùng phương pháp định lượng glucose rượu theo phương pháp gọi là Heso-Kinaza. Phương pháp này dựa trên phản ứng là sự kết hợp giữa glucose cho kết hợp với adenosine triphosphate dưới tác dụng của Heso-Kinaza và một cái muối có ion magie 2 cộng. Thì sau khi có cái phản ứng này thì nó sẽ tạo ra sản phẩm là glucose 6 phosphate cộng với ADP. Sau đó glucose 6 phosphate cộng sẽ được cho kết hợp với cái thành phần là NADP cộng, và dưới tác dụng của men là glucose 6 phosphate dehydrogenase thì sẽ tạo thành sản phẩm gluconate 6 phosphate cộng với NADPH2. Đây là một trong những phản ứng mà chúng ta đã nói trong quá trình trao đổi đấy. Thế thì để định lượng glucose điệu người ta cũng dựa trên cái phản ứng này. Về phương tiện thì người ta định lượng glucose điệu theo phương pháp của Heso-Kinaza thì phải sử dụng máy phân tích AU 400 hoặc AU 640 cộng với hóa chất. Và hóa chất của Olympus thì sử dụng phương pháp là Heso-Kinaza. Chúng ta phải bảo quản ổn định trong 30 ngày sau khi mở nắp và bảo quản trên máy. Đấy. Hóa chất của Stambio cũng là phương pháp Heso-Kinaza thì chúng ta bảo quản tránh ánh sáng ổn định trong 90 ngày sau khi mở nắp và bảo quản trên máy. Tất nhiên là phân tích trên máy rồi. Thế và nhiệm vụ của cán bộ thú y là nhận xét kết quả. Thế thì bình thường là cái lượng glucose trong nước tiểu nó phải rất là thấp, tính là đơn vị là mg%. Thì khi mà chúng ta nhận thấy cái chỉ số này nó cao, chúng ta thấy ví dụ như con ngựa nó có trong máu nó có 180 mg% thôi, đúng không ạ? Vậy thì nước tiểu nó phải thấp hơn nhiều như thế. Thế thì bây giờ nếu chúng ta định lượng, chúng ta thấy lượng này nó nhiều, đấy, thì chúng ta nhận thấy là hàm lượng nó cao, thì đương nhiên nó không thể bình thường được nữa. Chúng ta trừ những trường hợp vừa cho nó ăn xong này, vừa cho nó ăn nhiều đường xong này, đấy, hay là có thể trừ cái trường hợp mà nó đang mang thai. Đấy, thế thì chúng ta phải nhận định. Cái nhận định hàm lượng đường trong nước tiểu ở đây là cần phải kết hợp với thăm khám lâm sàng, thì mới có thể nhận định tình trạng bệnh được. Thế và glucose nước tiểu cao, nếu chúng ta thấy cái chỉ số này nó cao quá thì có thể nhận định có thể là nó bị đái tháo đường hay còn gọi là bị đường niệu. Cái đường niệu này cũng có thể gặp trong trường hợp bị suy thận. Ví dụ con vật bị suy thận thì nó có thể dẫn đến là không giữ được đường, thì dẫn đến là đường nó phải tiết ra nước tiểu. Hoặc chúng ta phải loại trừ những trường hợp chúng ta dùng những cái chất có corticoid kéo dài, thì nó cũng có thể nó ảnh hưởng đến quá trình thải đường ra nước tiểu. Và biểu hiện chung của cái hiện tượng mà đường trong nước tiểu đó là hiện tượng con vật uống nhiều nước này, đi tiểu nhiều lần trong ngày, tức là đi rất nhiều và sụt cân, mệt mỏi, và nó dễ bị ghép thêm nhiều các cái bệnh khác. Nhiễm trùng, nhiễm thêm nhiều các bệnh khác. Thế thì cái chỉ số glucose trong nước tiểu càng cao thì chứng tỏ là cái mức độ bệnh nó càng nặng. Tất nhiên là để chính xác nó là bệnh gì thì chúng ta cần kết hợp thêm với thăm khám lâm sàng. Thế thì đây cũng là một trong những cái phương pháp để chúng ta chẩn đoán những cái bệnh lý về chuyển hóa đường trong cơ thể. Thế đối với con vật thì cái bệnh lý về chuyển hóa đường nó ít gặp, đúng không ạ? Không phải là không có, đúng không ạ? Thế khi mà chúng ta thấy nó dễ dụt lắm, triền miên ấy, rồi sụt cân, rồi là dễ viêm thêm các nhiều bệnh khác mà chúng ta chữa nó không khỏi, như là bị nhiễm các cái bệnh về vi khuẩn, nấm mà chữa mãi không khỏi, rồi con vật gầy yếu sụt cân, rồi rối loạn các cái hoạt động tuần hoàn, thì chúng ta phải có thể xét nghiệm thêm. Đây cũng là một trong chỉ tiêu để xác định xem cái tình trạng cơ thể, như là tình trạng thận, hoặc là những cái con vật bệnh lý bị mắc bệnh lý về thận hoặc là bị suy thận rồi ấy. Bị suy thận rồi thì đương nhiên là cái chỉ số đường trong nước tiểu nó sẽ thay đổi. Đấy, thì trong cái chương trình này là tôi nói qua về vấn đề trao đổi glucid và là có một cái chút vận dụng trong cái việc xét nghiệm glucose trong nước tiểu. Tôi trao đổi thêm với cả lớp bên. Thì đối với cái bài học này hôm nay thì chúng ta có một số các nội dung như vậy. Thì chủ yếu là trong cái chương 5 là chương trao đổi glucid. Mà glucid thì cái thành phần chủ yếu là trong các cái thức ăn mà có tinh bột, hoặc là có các cái chất đường đa, hoặc là
hoặc là trong cái cellulo ở trong các cái cỏ gơm của lá nhĩ lại đấy. Đấy thì nó chủ yếu là sẽ diễn ra quá trình tiêu hóa hấp thu và trao đổi chuyển hóa glucose ở trong mô bào nó được thực hiện như vậy. Như vậy là trong cái chương này thì tôi đã nói xong cái phần là cấu trúc phân loại glucid này, quá trình tiêu hóa và hấp thu glucid như thế nào, quá trình chuyển hóa glucose mô bào trong mô bào như thế nào, và cái quá trình điều hòa hàm lượng đường trong máu được thực hiện như thế nào. Đấy, và có một cái chút cái vận dụng nhỏ nhỏ trong cái việc là xét nghiệm đường trong nước tiểu. Đối với con vật mà chúng ta nghi nó có những cái bệnh lý về chuyển hóa đường thì chúng ta có thể làm các cái xét nghiệm. Tất nhiên làm xét nghiệm này nó phải có những cái hệ thống máy phân tích, đúng không ạ? Thông thường đối với thú y thì người ta thực hiện thăm khám lâm sàng nhiều hơn. Đấy, và cần thiết lắm người ta mới làm các xét nghiệm. Đấy, và tôi kết thúc cái nội dung của chương thứ 5 ở đây ạ. Bây giờ tôi quay trở lại lớp nhé. Như vậy là lớp chúng ta đến giờ phút cuối cùng học vẫn rất là đầy đủ, đúng không ạ? 44 bạn. Thế thì buổi học ngày hôm nay là nội dung là như vậy. Các bạn có vấn đề gì cần trao đổi thêm với cả giáo viên không ạ? Chúng ta cứ thoải mái, chúng ta trao đổi ạ. Dạ, có anh chị nào có câu hỏi hay là ý kiến gì không ạ? Cái bài này sau buổi học hôm nay là tôi đáng nhẽ xin lỗi là đáng nhẽ tôi phải chuyển bài học cho các bạn từ trước buổi đầu giờ. Thế nhưng mà lại mải dậy rồi quên mất. Thì bây giờ là sau đây là tôi sẽ chuyển luôn cái bài học này vào Zalo cho cán bộ lớp. Thì xong cán bộ lớp sẽ có chịu trách nhiệm là chuyển cho tới các bạn giúp hộ tôi nhé. Dạ vâng ạ. Và bài này học ngày hôm nay này. Đấy. Thì là tôi còn một buổi nữa thì tôi sẽ chuyển cái bài học đấy trước khi vào lớp thì nó để cho các bạn theo dõi. Thế còn bây giờ thì tất nhiên là tôi sẽ vẫn chuyển để cho chúng ta sẽ phải đọc lại, đúng không ạ? Quá trình học có thể là chúng ta chưa thể nắm hết được vấn đề, bây giờ chúng ta sẽ phải đọc lại. Thì bây giờ là các anh chị trong lớp có ai có cần gì trao đổi không ạ? Vâng, cảm ơn, có một bạn Linh vừa cho thông báo là. Thế còn các bạn khác ạ? Lớp mình còn anh chị nào mà chưa làm bài kiểm tra thì nộp giúp em trong ngày nay nha. Thì em có gửi cho cô, tại hiện tại 43 bài rồi, còn hay chưa thì tôi kiểm em nha. Vâng, ở đây tôi cũng giải đáp luôn, có một bạn hỏi về hai câu hỏi trước ấy, giải đáp thì tôi nói sơ bộ qua như này, tức là một câu thì mỗi câu đều có cái phần thuyết và chúng ta đọc lại và chúng ta trả lời ở bài. Thế và quan trọng là cái vận dụng, mỗi câu đều có một cái câu hỏi vận dụng. Ví dụ như câu 1 thì tôi hỏi về vấn đề là vận dụng các cái loại axit amin trong thức ăn đấy. Thế thì các bạn chỉ cần cho một số ví dụ thôi, ví dụ như là thấy trong cái ngành chăn nuôi, nhất là những cái ngành mà người ta sử dụng những cái thức ăn hỗn hợp cho con vật nuôi như là cho gia cầm chẳng hạn, hay cho lợn, cho châu bò, thì những cái sản phẩm công ty nào mà trong đó người ta bổ sung những cái axit amin cần thiết đấy, chúng ta nêu ra. Ví dụ trong ăn gà con người ta có bổ sung arginine này, methionine này, bổ sung thêm lysine chẳng hạn. Đấy, thì chúng ta kê khai ra và tỷ lệ cái thức ăn đó, ở thành phần đó ở trong thức ăn ra làm sao, và vai trò của chúng đối với cái loại thức ăn đấy là cái gì. Đấy, người ta chỉ nêu một vài ví dụ ra, hãng này, thức ăn của công ty này, người ta có bổ sung những axit amin này. Đấy là những axit amin cần thiết cho cái lứa tuổi này, nó hợp lý với cái giống này, loài này và cái này. Mục tiêu của cái câu 1 nó là như thế. Thế còn cái câu 2 là vận dụng để trang bị chất và năng lượng, thì yêu cầu các bạn giải thích trong trường hợp mà tại sao con vật bị ốm bệnh kéo dài này mà nó chưa chết ấy. Thì trong thời gian đấy thì vận dụng cái chương trình GRES, vận dụng
stress, tức là nó sẽ để duy trì cho cái hoạt động trong trong tế bào, những cái thành phần tham gia vào hoạt động trong cái chất béo là nó lấy từ chính cơ thể, ví dụ nó lấy từ tế bào cơ, nó lấy từ tế bào xương, nó lấy từ các tế bào các cơ quan nội tạng, nó lấy luôn từ chất ở trong tế bào đó để nó tham gia, nó chuyển hóa vào trong cái quá trình grep để giải phóng ra năng lượng trong cái tế bào của nó sống. Thì nó cứ chuyển hóa như thế, như vậy là nó sẽ sinh ra một cái hoạt động là tiêu hao mất năng lượng, tiêu hao mất các chất ở trong cơ thể. Đấy, nó tiêu hao cơ, nó tiêu hao các cơ quan nội tạng, nó tiêu hao các cái chất dịch, nó đơn dần đấy là cơ thể tiêu hao hoặc dịch, cơ thể cơ thể phải dần đến khi mà không còn cái gì tiêu hao nữa, cơ thể không còn cái cơ nào, cơ bắp nào tiêu hao suy kiệt, không còn cái gì thì tiêu hao cho cái quá trình chuyển hóa nữa, nó sẽ chết. Chúng ta chỉ giải thích như vậy thôi. Thế còn cái bài kiểm tra đấy thì các bạn biết một cái cho tôi, một bạn cho trường đấy là cái bài, một trong những cái bài điều kiện ạ, nó là một trong những cái bài điều kiện để điều kiện để tốt là chúng ta có bài đấy, và lần sau có cái chương cuối cùng thì các bạn tôi lên hai bài điều kiện tất cả. Thì tôi cũng cho buổi tuần sau tôi cũng cho các bạn một cái bài nữa và chúng ta sẽ hoàn thành trong vòng tuần. Thì cái tuần đến thì các bạn trong trường phải tiếp tục về như vậy, chúng ta có hai bài điều kiện để tiếp thôi. Có bạn nào hỏi không? Còn yêu thì tùy theo khi nào yêu thì chúng ta sẽ trao đổi sau, đúng không ạ? Theo cái cách thức tổ chức của lớp. Có bạn nào hỏi gì nữa không ạ? Chia sẻ nữa không? Tôi sẽ chuyển cái bài luôn vào gia đình học nhé. Chuyển bài cho bạn một bạn nữa cho bạn học cái bài học ngày hôm nay ạ. Dạ, nếu như mà mình không còn câu hỏi mắc thì kết thúc tại đây nha cô. Các bạn về đọc tài liệu và tiếp tục suy nghĩ nhé. Chúng ta hãy tiếp tục nữa. Bây giờ tôi sẽ chuyển ngay tài liệu cho các bạn nhé. Và sẽ chuyển các bạn. Còn bài kia thì em cứ tập hợp đi để chuyển lại cho tôi nhé. Chuyển lại qua Zalo để nhé. Dạ vâng. Thế tôi chào cả lớp nhé. Dục nữa kìa. Dạ rồi, em chào anh chị. Anh chị nha. Đi vô. Bài chị em tìm em. Đúng lắng, đúng lắng. Không gì. Dạ rồi, ngày mai mình sẽ bắt đầu học môn chị nha. Dạ rồi, em chào anh chị. Các bạn